Ngày xưa ấy, người có tiền chẳng ai ăn tôm hùm cả, chỉ những người nghèo thuộc dạng nghèo mạt, nghèo mà nghèo rách mồng tơi, nghèo rách tơi tua luôn, nghèo cho sạch, rách cho thơm, nghèo tận đáy xã hội, kiểu người nào tuyệt vọng lắm mới phải gồng mình ăn tạm tôm hùm, cái thứ bị hắt hủi ấy, bạn có tin nổi không? Ngày nay, tôm hùm được coi là món ăn xa xỉ chỉ dành cho giới nhà giàu khi luôn có giá đắt đỏ. Để mua được một con tôm hùm size lớn tại Việt Nam, khách hàng phải chi hàng chục triệu đồng. Trong các nhà hàng, khách sạn hạng sang, người ta thường để tôm hùm ở vị trí trang trọng nhất của menu. Dưới đôi bàn tay chế biến của những vị đầu bếp tài ba, tôm hùm trở thành món ăn cực phẩm. Đối với hậu thế, có lẽ sẽ thật khó hiểu vì sao mà cái món đắt sắc ra miếng, không vào nhà hàng to với menu trị giá 6 con số trở lên thì còn lâu mới thưởng thức được, lại có thời trôi dạt đầy rẫy bên bờ biển, có cho cũng chẳng ai thèm lấy. Hôm nay, các bạn hãy cùng mình quay về cái thời quá khứ thăng trầm, tìm hiểu và khám phá chuyện gì đã xảy ra với tôm hùm từ một món ăn rẻ mạt của người nghèo, thậm chí được sử dụng như phân bón và thức ăn cho gia súc nhưng lại trở thành thực phẩm thượng hạng, sang chảnh của giới nhà giàu nhé. Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi các video hấp dẫn khác của kênh Nhất Thế Giới trong thời gian tới nhé. Có lẽ chẳng ai tưởng tượng được hình ảnh người ta đi dạo bãi biển, nhìn đám tôm hùm to béo bị đánh dạt vào bờ nhưng vẫn hờ hững bước tiếp. Vào thế kỷ 17, tôm hùm chính là bị rẻ rúng như thế đấy, không những không được ưa chuộng mà việc ăn nó còn bị xem như hình phạt dành cho tù nhân thân mang trọng tội. Dám cá là giới trẻ ngày nay hẳn ai cũng muốn bị phạt ăn tôm hùm như thế vài lần nhỉ. Dù là trợ thủ đắc lực giúp người Mỹ vượt qua những ngày mùa thất bát, tôm hùm có thời phải chịu tiếng là món ăn của con nhà nghèo. Những tín đồ ẩm thực trên thế giới luôn dành một tình yêu đặc biệt cho tôm hùm, nhưng có lẽ chưa một quốc gia nào dành riêng ngày 15 tháng 6 hàng năm để tôn vinh đặc sản này như Mỹ. Tuy nhiên, ít người biết rằng trước đó tôm hùm từng có thời kỳ cho không ai thèm lấy. Món ăn chỉ được cho vào bụng khi quá đói và tuyệt vọng. Thực ra, hành trình From Zero to Hero của tôm hùm đã mất hơn 150 năm. Bắt đầu vào thế kỷ 17, khi những người châu Âu đầu tiên hành hương đến New England, nước Mỹ ngày nay, họ đã chứng kiến sự bùng nổ của tôm hùm. Họ nhanh chóng nhận ra người Algonquin bản địa ăn rất nhiều tôm hùm và xem chúng như nguồn đạm chính. Sau mỗi lần có bão lớn, hàng trăm con tôm hùm sẽ bị dạt vào bờ, nhiều đến nỗi chất thành những đống cao hơn nửa mét bên bờ biển. Thay vì tranh thủ xách những xô bơ béo ngậy ra biển chơi và nướng tôm hùm tươi sống, thực dân châu Âu cảm thấy bối rối vì lũ gián biển khó coi. Và nếu bạn đủ nhanh thì bạn có thể quẹo lựa một số con còn ngáp ngáp. Chưa chết hẳn để chế biến và ăn trước khi chúng hỏng. Những người Anh này phải ăn tôm hùm gần như mỗi ngày, và mùi hôi của hàng nghìn con tôm hùm chết dọc bờ biển đã mang lại ấn tượng cực kỳ xấu cho món ăn này. Vì lẽ đó, tôm hùm đã bị ghim thành một loại thức ăn mà người ta chỉ ăn khi quá đói, quá tuyệt vọng. Những ai ăn tôm hùm chỉ có nghèo hoặc có thân phận thấp kém, bởi vì tôm hùm còn được sử dụng như phân bón và thức ăn cho gia súc, gia cầm. Vào năm 1717, tôm hùm đã từng có danh tiếng tệ như vậy. Không ai nghĩ rằng mấy trăm năm sau, nó lại đứng cùng hàng ngũ với biết bao món đắt đỏ như trứng cá tầm, filet mignon. Vì có số lượng dồi dào nên giá tôm hùm rất rẻ. Tôm hùm trở thành món ăn chỉ sử dụng khi quá đói hoặc dành cho những người dân nghèo thuộc tầng lớp hạ đẳng. Người Mỹ trước đây cũng dùng tôm hùm như phân bón cho đồng ruộng, thức ăn chăn nuôi hay làm mồi câu cá. Thực dân châu Âu thì khai thác thứ lộc trời này làm thức ăn cho tù binh, nô lệ hay người học việc để tiết kiệm chi phí. Nguyên nhân chính là khi tôm hùm chết, chúng tiết ra một loại enzyme phân hủy khiến cơ thể bốc mùi thối. Đây là lý do thời kỳ này tôm hùm thường được nấu sống trong khi những con chết bị vứt đi. Tôm hùm không những không được ưa chuộng mà việc ăn tôm hùm còn bị xem như hình phạt dành cho tù nhân mang trọng tội. Các nơi giam giữ cho tù nhân ăn tôm hùm thường xuyên đến mức người ta phải ban hành luật tuyên bố việc phục vụ tôm hùm quá mức là một hành động tàn nhẫn và bất thường. Vào năm 1622, thống đốc William Bradford của Plymouth Plantation đã phải thừa nhận một cách xấu hổ rằng những tù nhân mới của họ chỉ được ăn tôm hùm với nước lọc. Sau đó chính quyền tại đây đã buộc phải ký cam kết không được phục vụ tù nhân món tôm hùm quá 3 lần mỗi tuần. Theo những tài liệu ghi chép lại, vào thế kỷ 17, những người dân thuộc địa ở tiểu bang Massachusetts, Mỹ, quan niệm có vỏ tôm hùm ở trong nhà là dấu hiệu của nghèo đói vì thời đó tôm hùm là loại thức ăn chỉ dành cho những người hầu. Thậm chí người hầu trong các gia đình giàu có ở Massachusetts còn phải đấu tranh để hợp đồng lao động có ghi điều khoản
chỉ phải ăn tôm hùm 2 lần một tuần, theo Business Insider. Mặt khác, những công nhân ở thành phố Boston, tiểu bang Massachusetts, đã phải xuống đường biểu tình chống đế quốc Anh vì họ phải ăn món tôm hùm hơn 3 lần mỗi tuần. Trở thành món ăn hạng sang. Thời thế bắt đầu thay đổi từ giữa thế kỷ 19 khi thực phẩm đóng hộp trở nên phổ biến và đường sắt phát triển ở Mỹ, tôm hùm được đóng hộp, vận chuyển đến nhiều nơi. Người dân ở những thành phố trung tâm đất nước có thể mua tôm hùm đóng hộp giá rẻ. Vào năm 1836, hãng Burnham và Morin thành công trong việc đóng hộp tôm hùm, vốn rất thừa thãi ở vùng Maine và Massachusetts, cũng như quảng bá cho sản phẩm này. Tuy vậy, nhiều người dân Mỹ vẫn sử dụng chúng như thực phẩm để bón cho mèo. Vào đầu thế kỷ 19, những người công nhân ở Boston có thể mua một hộp tôm hùm chế biến sẵn với giá 11 cent, thậm chí rẻ hơn 12 hộp đậu chế biến sẵn với giá 53 cent. Dần dần món tôm hùm đóng hộp được phổ biến và quen thuộc hơn với người dân Mỹ khi rất nhiều nhà máy đóng hộp sản xuất loại thực phẩm này. Đến năm 1850, các nhà hàng bắt đầu phục vụ món tôm hùm kèm salad, một minh chứng cho sự chấp nhận loại thực phẩm này ở tầng lớp trung và thượng lưu. Bên cạnh đó, hệ thống đường sắt ra đời cũng tạo điều kiện thuận lợi cho giao thông. Người dân Mỹ có thể mua vé tàu tới nghỉ dưỡng tại những thành phố biển. Tôm hùm tươi bỗng thành món ăn yêu thích của nhiều du khách. Để chiều lòng thực khách, các nhà hàng bắt đầu phục vụ tôm hùm trong thực đơn, sáng tạo những công thức nấu tôm hùm sao cho có hương vị hấp dẫn nhất. Từ thứ hải sản bị coi như đồ bỏ đi, tôm hùm trở thành đặc sản, giá cả tăng vọt vào những năm 1880. Do sự đánh bắt ngày càng lớn, lượng tôm hùm dần giảm sút vì không đáp ứng được tốc độ gia tăng nhu cầu của thị trường. Dần dần, tôm hùm trở thành đặc sản được yêu thích trên toàn thế giới. Thập niên 1920 là lúc giá tôm hùm lập kỷ lục đầu tiên của mình. Do công nghệ giữ thực phẩm được hoàn thiện nên món ăn này không chỉ được phục vụ rộng rãi trên các chuyến tàu mà còn được quân đội sử dụng như nhu yếu phẩm cho binh lính. Dẫu vậy, hình ảnh món ăn rác của tôm hùm vẫn chưa hoàn toàn biến mất khi rất nhiều dân nghèo vẫn ăn loại thực phẩm này trong cuộc đại suy thoái thập niên 1930. Khi Thế chiến thứ hai nổ ra, tôm hùm được nâng tầm thành cao lương mỹ vị. Ngay cả trong thời chiến, chính phủ Mỹ cũng không hạn chế thực phẩm này. Sự tiêu thụ quá nhiều tôm hùm khiến số lượng loại thực phẩm này suy giảm. Vì vậy, giới nhà giàu có thể thưởng thức tôm hùm và những loại hải sản khác thỏa thích. Chỉ đến sau Thế chiến II, đến thập niên 1950 đến 1960, việc đánh bắt quá nhiều tôm hùm dẫn đến tình trạng thiếu hụt cục bộ và đẩy giá loại thực phẩm này lên mức cao chưa từng có nhưng nhanh chóng được bình ổn những năm sau đó. Do món ăn này là hàng xa xỉ, không được những quốc gia như Mỹ trợ giá tương tự các mặt hàng thiết yếu như ngô, thịt bò, lúa mạch, nên chúng có biến động khá lớn về giá. Vào năm 2012, sự trỗi dậy của món ăn hạng sang này đã khiến giá tôm hùm tăng tới 18% nhưng nhanh chóng giảm mạnh vào năm tiếp theo. Đến thời điểm 2015 đến 2016, sự trỗi dậy của tầng lớp trung lưu Trung Quốc kích thích một đợt tăng giá mới của tôm hùm, nhưng chúng cũng nhanh chóng bình ổn khi hàng loạt trang trại nuôi trồng thủy sản chuyển qua tập trung vào loại sản phẩm này, qua đó tăng lượng cung trên thị trường. Ngày nay, ngay cả khi thị trường đi xuống, nhiều nhà hàng vẫn không thay đổi mức giá cho những món ăn làm từ tôm hùm. Giá tôm hùm sống tại Mỹ ở mức trung bình 30 đô la Mỹ 1 kg, hơn 760.000 đồng. Tại Việt Nam, hiện nay, tôm hùm dù là nuôi trong nước hay nhập khẩu từ Mỹ hay Canada thì đều có giá cả triệu đồng mỗi kg. Nguyên nhân giá tôm hùm đắt đỏ được cho là do tôm hùm phát triển chậm, ăn nhiều, khi mắc bệnh dễ lây lan, và trứng của chúng thì rất khó để nuôi. Hơn nữa, việc giữ tôm hùm sống trong quá trình vận chuyển cũng là một thách thức bởi tôm cần môi trường mát, ẩm và phải có đủ oxy. Nếu không đảm bảo được những yếu tố này thì ai cũng biết món ăn sẽ trở nên như thế nào rồi đó. Quá trình chế biến tôm hùm cũng không dễ, một là vì quá đắt đỏ, nếu làm hỏng thì sẽ đi tông cả đống tiền. Hai là vì để cho ra một món ăn ngon từ tôm hùm cũng là việc không phải đầu bếp nào cũng làm được. Những món ăn như salad tôm hùm nướng hay cháo tôm hùm đều đòi hỏi kinh nghiệm và kỹ thuật cao thì mới có thể cho ra sản phẩm ngon lành được. Ai bảo tôm hùm sang chảnh? Ngày xưa, nó còn là món ăn cơm nhà của nhiều người ở tận dưới đáy của xã hội đấy. Giờ thì giá cả trên trời, khiến nhiều người chỉ dám ngắm nhìn qua hình ảnh. Có phải bạn đang tiếc hùi hụi tại sao mình đã không sinh ra vào thời đấy đúng không? Câu chuyện về tôm hùm cho thấy, giá trị của một thứ không chỉ nằm ở vẻ bề ngoài hào nhoáng, mà còn ở những biến đổi thú vị theo thời gian. Và có lẽ,
Chính sự thay đổi đó mới làm nên sự hấp dẫn của cuộc sống. Từ món ăn dành cho dân nghèo đến ông hoàng trên bàn tiệc, tôm hùm đã có một cuộc đời lật kèo ngoạn mục. Có lẽ, đây cũng là bài học về sự thay đổi không ngừng của cuộc sống. Hôm nay bạn là ai không quan trọng là bạn sẽ trở thành ai vào ngày mai. Video hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu các bạn cảm thấy video này hấp dẫn và hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh, để lại bình luận bên dưới và chia sẻ video này giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.